Ngày 28 tây tháng 6 đã qua rồi. Cái ngày gọi là định mệnh để quyết định thuế trước bạ giảm 50%. Thì trong thứ hai, thứ ba và hôm nay là ngày thứ tư thì đã có rất là nhiều khách đi đăng ký chiếc xe khi đã đặt cọc xe trong thời gian trước rồi. Thì còn các bạn thì sao? Nếu các bạn còn do dự, hãy nhanh chân để mình lấy xe ngay trong cái đợt khuyến mãi này. Và những cái thời gian này các bạn còn tùy chọn được cái thời gian nhận xe, cái khoảng cách mình sẽ giao, đại lý của Khanh sẽ giao xe cho các bạn sớm nhất có thể. Còn nếu các bạn trễ hơn thì cái khoảng cách thời gian của mình nó sẽ nhận xe rất là dài. Các bạn lưu ý dùm Khanh nha. Còn hôm nay như mọi khi thì Khanh sẽ cập nhật cho các bạn chính sách khuyến mãi, cũng giống như là cái phí ra biển số sau khi giảm thuế trước bạ chính thức được ban hành kể từ ngày 28 tây tháng 6 và nó sẽ kéo dài trong suốt năm 2020. Qua ngày 1 tây tháng 1 năm 2021 thì không còn nữa nha các bạn. Còn bây giờ thì Khanh sẽ báo cho các bạn những cái chi tiết trang bị trên chiếc xe này. Lặp lại cho những bạn chưa biết, những bạn nào đã biết rồi, muốn xem tiếp cái phần mà giấy tờ lăn bánh ra biển số bao nhiêu thì coi phần cuối video giúp dùm Khanh. Còn những anh chị mà muốn xem số tiền trả trước bao nhiêu thì sau cái video clip về sau cái đoạn giới thiệu về cái phí ra biển số thì sẽ những anh chị phí ra biển số của những anh chị mua góp trả trước bao nhiêu, số tiền tiêu chuẩn thấp nhất và số tiền vay, số tiền trả hàng tháng bao nhiêu thì Khanh cũng sẽ chia sẻ rõ ràng trong video cho quý vị và các bạn. Còn về những cái thắc mắc về chương trình khuyến mãi và những thắc mắc ngoài cái tiêu chuẩn Khanh đưa ra thì nhờ các bạn liên hệ qua số điện thoại 0996 773366 thì bên Khanh sẽ chia sẻ và giải đáp từng trường hợp cụ thể. Tại vì khi mà đưa lên đây thì nó chỉ là một mức chung cho tất cả mọi anh chị, nhưng trong cái chung đó, trong tất cả anh chị thì sẽ có những cái riêng, mỗi người có một cái riêng thì không có ai giống ai hết. Thì nhờ anh chị chia sẻ với Khanh qua số điện thoại 0996 773366 thì bên Khanh sẽ giải đáp và làm riêng từng trường hợp cụ thể, cũng giống như các khuyến mãi, cũng giống như các trang bị, cũng giống như là cái số tiền trả trước, thu nhập như thế nào, mỗi người mỗi khác nha. Nói hơi dài dòng thì bây giờ Khanh xin phép đi lại câu chuyện của Khanh với các bạn. Đứng kế bên Khanh đây là cái phiên bản turbo của xe Hyundai Kona. Hyundai Kona phiên bản kế bên Khanh đây luôn, cụ thể nó là phiên bản 1.6 turbo. Còn các bạn còn có phiên bản 2.0 đặc biệt thì nó sẽ giống như vậy, gọi là giống như vậy luôn. Nhưng mà nó khác nhau chút xíu, điểm nhỏ thôi, một vài điểm nhỏ. Thì Khanh có những cái video clip về so sánh những cái trang bị của Hyundai Kona phiên bản turbo, phiên bản đặc biệt, phiên bản tiêu chuẩn, thì các bạn xem những cái trang bị đó như thế nào nha. Còn đối với các phiên bản đứng kế bên Khanh đây, cụ thể là phiên bản turbo, thì nó sẽ được trang bị là cụm đèn trước là dạng LED. Các bạn nhớ nha, nó là bi LED, là cốt và pha là LED luôn. Đây, nhìn khi mà các bạn đi ban đêm thì có cụm đèn này thì nó sẽ mang lại một cái nguồn sáng rất là tốt khi các bạn chạy ban đêm. Nó rất là bám đường nha. Rồi. Ngoài ra nó còn có cảm biến góc nè. Cảm biến góc giúp cho các bạn là lái chiếc xe khi mà các bạn cua qua trái, cua qua phải thì chúng ta biết được là cái đầu xe nó nằm ở vị trí nào, và các bạn sẽ không bị trầy những cái góc cản giống như những chiếc xe không có được trang bị cảm biến góc đâu. Nó sẽ tiện dụng hơn khi các bạn lái chiếc xe, nhất là những bạn mới làm quen về xe, mới đem về thì thường hay bị trầy những cái góc cản do chúng ta chưa định vị được cái phần đầu xe. Rồi, đứng bên hông Khanh đây là cái chiếc mâm 18 inch. Mâm xe thì mâm xe này của phiên bản turbo thì nó đối với cái mâm phiên bản tiêu chuẩn nó sẽ khác chút xíu, và cái mâm phiên bản đặc biệt nó cũng khác. Các bạn nhìn vào phần mâm các bạn sẽ phân biệt được cái chiếc Hyundai Kona của mình nha. Đây là mâm 18, và đối với Hyundai Kona thì sẽ được trang bị cho các bạn là cái chiếc cảm biến áp suất lớp và báo lên cái đồng hồ táp lô cho các bạn luôn. Đây là cảm biến áp suất lớp nè. Đối với cảm biến áp suất lớp thì nó sẽ khác với một số xe, nó được trang bị là cảnh báo áp suất lớp. Hai cái này khác nhau. Cảnh báo khi nào cái bánh xe nó xẹp luôn thì các bạn mới biết là nó xẹp. Còn cảm biến áp suất lớp thì nó sẽ đo online, tức là đo khi cái bánh xe này mà có xì hơi chút xíu là nó cũng báo vào luôn, và cho biết là nhiệt độ trong cái bánh xe này và áp suất đang hiện tại có trong bánh xe còn bao nhiêu, để các bạn có thể điều chỉnh bằng cái bơm lớp dự phòng. Nhất là khi các bạn chạy đường cao tốc mà các bạn chạy tốc độ cao, cái bánh xe này mà mềm là nó nổ vỏ luôn các bạn, nó rách hết, bể hết nguyên cái vỏ luôn. Thì như vậy chúng ta phải tốn một cái chi phí thay cho cái vỏ này khi mà bị một cái đinh đâm vào. Tại vì cái đinh đâm vào thì các bạn không biết đâu, gần như khó biết lắm, tại vì nó sẽ xẹp từ từ. Về cái gương hậu
thì cái chiếc xe của mình được trang bị là gương hậu gập điện chỉnh điện, có đèn led, có đèn led trên gương luôn. Khi các bạn báo rẽ thì nó có một cái hay trên cái gương đối với cái phiên bản này nữa, đó là cái cảnh báo điểm mù nó sẽ hiện ra trên gương. Đây là cái cảnh báo điểm mù, cảnh báo điểm mù nè. Khi mà các bạn đây cảnh báo điểm mù nha. Khi có một chiếc xe mà chạy song song với các bạn mà các bạn nhìn trên gương này không có, nhưng các bạn quẹo là bị dính liền, thì cái cảnh báo điểm mù này nó sẽ phát ra một cái tín hiệu đèn và báo tít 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 phía trong xe để giúp cho các bạn nhường cho chiếc xe kia đi qua và chúng ta mới quẹo. Một cái rất là hay, một tính năng an toàn mà khi mà lái xe các bạn cảm thấy nó cần thiết. Tại do có thể là chúng ta lái xe những chiếc xe không có trang bị thì chúng ta quen, các bạn cảm thấy là cái này có cũng được, không có cũng được, nhưng mà khi các bạn có rồi thì các bạn cảm thấy nó rất là hữu ích luôn. Ngoài cái tính năng cảnh báo điểm mù này ra thì nó còn có cảnh báo là ve xe từ trong nhà, nó còn gọi là cảnh báo cắt ngang khi các bạn ve từ trong nhà ve ra thì hai bên hông xe là vách tường nhà của các bạn không biết cái phần đuôi xe của mình là có vật cản đâu. Thì đối với cái hệ thống này nó sẽ báo cho các bạn là vật cắt ngang, có nghĩa là xe đi qua, người đi qua, xe đạp đi qua, thì nó sẽ phát ra cái radar phía đuôi. Nếu mà có vật cản sắp đi qua, gần đi tới thì nó sẽ báo tít tít trong táp lô để giúp cho các bạn dừng xe lại, đợi cho người ta đi qua, đợi cho xe chạy qua thì các bạn mới ve tiếp. Một cái gọi là hữu ích khi các bạn sử dụng xe. Đối với cái xe của mình nó sẽ được trang bị thêm các cửa sổ trời các bạn nha. Đây là cửa sổ trời. Một chiếc xe có trang bị cửa sổ trời thì nó rất là thoáng. Cửa sổ trời thì cái ron nó có độ bền rất là bền bằng chiếc xe luôn. Các bạn đừng có lo lắng là cái cửa sổ trời của mình bị chảy nước, rỉ nước, không có chuyện đó đâu. Và cửa sổ trời nó còn cái kiến nó có một cái lớp rèm phía dưới giúp cho các bạn cách nhiệt và cách âm. Cái chức năng của cái cửa sổ trời các bạn như là một cái mui bình thường nè, các bạn không bị nắng nóng nè, không bị ồn đâu. Đừng lo lắng về cái việc mà nó bị chảy nước, nó không bị chảy nước đâu các bạn. Ở hàng ghế, đây là cái hàng ghế sau của xe. Thì đối với các phiên bản turbo, phiên bản đặc biệt thì nó đều là trang bị ghế da, và nội thất của xe Hyundai Kona thì nó là màu đen nha các bạn, nó không có màu kem đâu. Còn đối với cái hàng ghế trước đây là cái phần nội thất của mình, cũng là màu đen. Chỉ có ghế tài xế là chỉnh điện thôi, còn cái ghế phụ của mình là sẽ chỉnh cơ. Tiếp đến cái phần phía sau đuôi xe, thì cái phần sau đuôi xe, cái cụm đèn của mình hiện tại chỗ này nó là đèn led luôn các bạn nha. Rồi, đèn led. Ngoài cái hồi nãy cảm biến góc ra thì xe còn được trang bị là cảm biến ve, giúp cho các bạn khi mà ve xe nó sẽ kết hợp với camera ve, nó sẽ báo tít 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 cho các bạn. Camera ve của xe có sẵn cho cả 3 phiên bản luôn, chứ không phải cái phiên bản này nó có. Thì đối với cái camera ve của xe, ngoài cái chức năng nhìn thấy phía sau thì khi các bạn đánh lái qua trái nó còn xoay cái camera qua trái, các bạn đánh lái qua phải nó xoay camera qua phải, giúp cho các bạn định hướng được cái đuôi xe của mình sắp vào chỗ nào. Ngoài ra các bạn nhìn vào camera mà các bạn thấy là nó xoay qua trái, xoay qua phải thì các bạn biết được là cái bánh xe của các bạn đang bị xéo. Thì khi mà các bạn điều chỉnh lại cái vô lăng nó thẳng thì cái khung xe, cái khung trên vô lăng, cái khung của camera này nó cũng thẳng luôn. Thì khi ra ngoài các bạn không cần phải coi là cái bánh xe của mình có thẳng hay chưa. Một cái tiện ích nhỏ giúp cho các bạn lái chiếc xe nó sẽ tiện dụng. Cái phần cốp sau thì đối với Hyundai Kona đây là một cái chiếc xe đi trong đô thị thì gầm cao, mà đi trong đô thị tương đối nhỏ, thì các bạn có một cái chiếc cốp rộng, gọi là rộng nhất nhì trong có phân khúc. Bánh xe thì được để phía trong. Một số anh chị thì dị ứng cái việc mà treo cái bánh xe dự phòng phía sau, thì thật sự cái thiết kế đó nó cũng không được đẹp lắm. Nhưng do một số xe thì cái phần chỗ này nè, cái phần để bánh xe dự phòng chỗ này nó là cái bình xăng luôn, thì không thể nào để bánh xe dự phòng phía trong xe nữa, mà là bắt buộc phải treo. Một cái mà lái chiếc xe Hyundai Kona này mà gần như không có ai để ý, đó là cái bán kính quay vòng của chiếc này nó rất là nhỏ các bạn. Thì các bán kính quay vòng là gì? Khi mà các bạn lái một chiếc ô tô
mà các bạn để ý nha, chúng ta cua từ một cái đường bên trái, từ đường bên phải chúng ta cua vòng lại, nhất là ngay những chỗ mà giao thông đèn đỏ, thì các bạn lái chiếc này cua một cái là hết đường luôn. Thì nó gọi là bán kính quay vòng. Một chiếc xe mà các bạn có bán kính quay vòng lớn thì các bạn phải xào lại, đánh lái tới đánh lái lui 2-3 lần các bạn mới qua. Nhưng mà những cái đường mà lúc mà kẹt xe giờ cao điểm thì nó gọi là cực hình luôn các bạn. Thì các bạn nên chọn chiếc xe SUV gầm cao đi trong đô thị mà có bán kính quay vòng nhỏ giống như những chiếc Kona này, thì các bạn sẽ lái chiếc xe nó sẽ linh hoạt hơn rất là nhiều. Ngoài ra thì nó sẽ vào những cái gọi là ve lùi chuồng vào, khoảng cách giữa hai chiếc xe các bạn ve vào nó rất là tiện, rất là dễ luôn. Rồi. Đây là cái phần ghế của tài xế. Thì hồi nãy Khanh có chia sẻ với các bạn là ghế tài xế là ghế chỉnh điện. Ghế chỉnh điện ngoài ra nó còn có chức năng là phòng lưng nè. Thì các bạn thay vì các bạn lái xe đường xa, các bạn phải bỏ một cái gối phía sau lưng để cho lưng mình đỡ mỏi, thì cái này nó sẽ phồng lên giúp cho các bạn đỡ mỏi cái phần lưng. Hiện tại đối với Hyundai Kona thì Khanh sẽ giao cho các bạn tất cả là năm sản xuất 2020, gọi là tất cả năm sản xuất 2020. Các bạn có thể kiểm tra bằng cách là cái tem ở ngay trụ B, ngay tay Khanh đây. Đây các bạn nhìn cái tem này, năm sản xuất là 2020 nha các bạn. Tất cả là năm sản xuất 2020 hết. Rồi bây giờ Khanh sẽ giới thiệu tiếp cho các bạn những cái hệ thống an toàn. Thì hồi nãy thì Khanh có nói là cái hệ thống cảnh báo điểm mù, cảnh báo cắt ngang thì có thể các bạn nhìn chưa rõ, thì bây giờ các bạn nhìn vào phần gương nha. Khanh sẽ bấm cái hệ thống này cho các bạn xem. Đây, nó sẽ sáng đèn này. Đó là hệ thống cảnh báo điểm mù và hệ thống cảnh báo cắt ngang thì nó sẽ báo như vậy. Ngoài ra nó còn phát ra âm thanh trong xe là báo tít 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 giúp cho các bạn dừng xe lại. Rồi đối với xe mình có hệ thống cân bằng điện tử nè, hệ thống khởi hành ngang dốc. Khởi hành ngang dốc là khi mà các bạn đậu ngang dốc cầu, các bạn dỡ chân phanh lên, chiếc xe mình sẽ không bị tuột ra sau, nó gọi là hệ thống khởi hành ngang dốc. Hệ thống cân bằng điện tử giúp cho các bạn lái xe mà những cái đường trơn trượt nó không bị văng cái đít xe. Đây là những hệ thống gọi là an toàn và cứu mạng mình trong những cái tình huống rất là nguy hiểm khi mà lái chiếc xe tốc độ cao. Những cái hệ thống ổn định thân xe, phân phối lực phanh điện tử, vân vân, túi khí là những cái gọi là tiêu chuẩn trong Hyundai, tại vì Hyundai muốn hướng đến một chiếc xe đi gia đình sẽ trang bị cho các bạn rất là nhiều. Rồi bây giờ Khanh sẽ mời các bạn vào phía trong xe để các bạn xem coi những cái trang bị trong xe này gồm có những gì nha. Thì với các bạn, đây là cái phần táp lô của chiếc xe. Thì phần táp lô đầu tiên là các bạn sẽ thấy cả vô lăng. Khanh muốn giới thiệu cho các bạn cái vô lăng. Thì cái vô lăng xe nó sẽ có cho các bạn chiếc ga tự động cruise control. Thì ga tự động cruise control này các bạn đi những cái đường mà đều đều chỉ cho 60 thôi, các bạn bấm vào cruise control, các bạn chỉ cần chân mình chuyển qua chân phanh để hờ thôi. Mọi thứ cái việc điều khiển chân ga, nạp ga, giảm ga là do cái hệ thống máy tính làm. Các bạn sẽ thoải mái hơn khi chúng ta không cần phải kênh cái chân ở tốc độ đều hoài, tại vì lái tốc độ đều hoài kênh cái chân nó rất là khó chịu. Xe mình sẽ có cái hệ thống là đèn tự động. Khi các bạn vào trong tối tự động nó bật sáng, và khi các bạn ra sáng nó tự động tắt. Các bạn vào hầm tự động bật. Các bạn sẽ không bao giờ bị gọi là mất tiền oan uổng khi mà đi những cái hầm giống như hầm Thủ Thiêm đâu. Xe mình có thêm hệ thống gạt mưa tự động nè. Hệ thống gạt mưa tự động thì các bạn chạy nó sẽ giúp cho các bạn gạt mưa tùy theo cái lượng mưa trên chiếc xe của mình. Ngoài ra khi chạy gặp một chiếc xe tải mà nó văng nguyên cái vũng nước lên cái khiến của các bạn thì nó sẽ tự động gạt luôn. Các bạn không cần phải làm cái thao tác mà gạt. Từ lúc đó nhiều khi bất ngờ các bạn không biết làm gì luôn á, tại vì nó trùm nước hết trên chiếc xe của các bạn luôn. Rồi kế đến giới thiệu với các bạn đây là cái màn hình trung tâm. Thì cái màn hình trung tâm của xe nó sẽ có Android Auto và Apple CarPlay. Đây là cái màn giao diện của Apple CarPlay. Nếu mà những bạn mà sử dụng hệ điều hành iPhone á, những cái điện thoại iPhone á, thì nó gọi là Apple CarPlay. Thì các bạn sẽ đưa những cái ứng dụng của điện thoại lên thẳng màn hình luôn. Riêng nhạc MP3, nhạc của tôi, các bạn có thể cài cả YouTube. Khanh có một cái bài hướng dẫn sử dụng về cái kết nối Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth của những chiếc xe này. Các bạn theo dõi thêm nha. Mình muốn biết là những cái tính năng hữu ích có trên xe như thế nào. Thì Khanh cũng giới thiệu lại là cái chiếc xe này nó có cái bản đồ Google Maps, và Khanh rất là thích sử dụng cái bản đồ Google Maps này. Ra lệnh bằng giọng nói nè. Hyundai Long An,
Khi mà lái ô tô thì các bạn chỉ cần ra lệnh bằng giọng nói thôi, mọi việc là nó sẽ thu vào và nó sẽ ra lệnh cho cái máy tính nó làm. Và các bạn đối với Google Maps thì biết được là đường đi mình có kẹt xe không kẹt xe bằng những cái hiển thị màu sắc. Màu đỏ là đường kẹt, màu xanh là đường không kẹt, để các bạn định hướng được cái đường phía trước của mình đi có kẹt hay không thì chúng ta đi một cái đường khác. Chứ còn ô tô thì không thể nào leo lề được các bạn nha. Rồi đối với những các bạn mà xài cái hệ điều hành Android thì nó gọi là Android Auto, thì Khanh sẽ kết nối cái Android Auto cho các bạn xem nha. Đây, các bạn đợi chút xíu, cắm cái điện thoại vào thì tự động nó nhận thôi. Lần đầu tiên thì nó sẽ qua một số bước thiết lập, nhưng mà các lần sau thì nó sẽ tự động vào luôn các bạn. Thì đối với Android Auto á, thì nó cũng giống như Apple CarPlay nhưng mà nó nằm trên hệ điều hành Android, cũng có Google Maps, cũng có YouTube, cũng có Zing 23, những cái ứng dụng nào các bạn muốn đưa vào thì các bạn cứ đưa vào thôi. Cũng ra lệnh bằng giọng nói y như vậy luôn á các bạn. Đây. Ngoài ra nhà sản xuất còn có một cái bản đồ gọi là bản đồ theo xe cho thị trường Việt Nam. Cái bản đồ này nó sẽ có một cái hay, đó là cảnh báo tốc độ. Đường đi mình 50, 60, 70, 80, 100, 120 nó sẽ báo lên đây. Các bạn sẽ không bị quá tốc độ đâu. Và độ chính xác của các bản đồ này thì nó khoảng 95%. Các bạn đi đường trường thì các bạn bật cái bản đồ này lên. Đường trường thì ít kẹt xe đúng không các bạn? Rồi thì chúng ta sẽ sử dụng bản đồ này. Còn các bạn đi trong thành phố thì các bạn sử dụng bản đồ Google Maps. Tại đi trong thành phố các bạn đâu chạy nhanh được đâu. Ngoài ra những cái tính năng khác USB, FM, AM thì nó tiêu chuẩn rồi, xe nào mà không có, kể cả những chiếc xe rất là bảo thủ luôn thì nó cũng có. Rồi xe mình thì nó có thêm một chiếc sạc EQ, sạc không dây. Thì các bạn có những cái điện thoại giống như điện thoại iPhone của Khanh á, thì nó có sạc không dây, các bạn chỉ bỏ vào thôi là tự động nó sạc. Rất là hay nha. Rồi điều hòa của mình là điều hòa tự động, thì các bạn đặt bao nhiêu độ đủ nhiệt độ nó sẽ ngắt ra, giống như cái máy lạnh inverter ở nhà, đủ nhiệt độ sẽ ngắt ra, đặt đúng nhiệt độ. Cái việc mà sử dụng điều hòa tự động hay là điều hòa chỉnh cơ thì cái đó nó chỉ hơn nhau về cái tự động điều chỉnh thôi, tự động điều chỉnh thôi, còn độ hiệu quả thì nó xem với nhau. Chiếc gương hậu trong xe thì là chiếc gương hậu chống chói tự động. Nhà sản xuất họ trang bị sẵn cho các bạn chiếc gương hậu chống chói tự động luôn. Thì khi mà cái gương hậu này nó bị ánh sáng chiếu vào, tự động nó sẽ giảm cái ánh sáng, đỡ các bạn bị chói mắt. Nhưng mà những cái chiếc gương hậu cơ thì nó sẽ không có nha các bạn. Rồi xe mình thì có thêm là cái chế độ Drive Mode ở trên cái cần số nè. Đây, Drive Mode. Khi các bạn bấm vào Drive Mode thì trong cái tab lô của mình nó sẽ hiện ra 3 chế độ lái: Comfort, Eco, Sport. 3 chế độ lái trong cái tab lô này. Kế bên đây là cái chế độ hỗ trợ các bạn đi xuống dốc. Đây, hỗ trợ đi xuống dốc nè. Cái này là cảm biến bật tắt cái cảm biến ve, cảm biến góc cho các bạn. Đối với cái xe turbo thì nhà sản xuất họ trang bị là hộp số 7 cấp ly hợp kép. Còn cái xe 2.0 thì nó sẽ 2.0 tiêu chuẩn và đặc biệt thì nó sẽ trang bị là hộp số tự động 6 cấp các bạn nha. Mọi turbo thì nó hướng đến cái khách hàng là thích về cái công nghệ và thích về cái cảm giác lái, độ tăng tốc, độ bốc của chiếc xe này rất là mạnh luôn các bạn. Rồi bây giờ Khanh sẽ giới thiệu thêm về những chi phí ra biển số. Mời các bạn ra phía trước xe. Sau khi Khanh đã giới thiệu xong về những cái trang bị có trên chiếc xe này, nếu mà anh chị nào cảm thấy yêu thích thì mình sẽ coi tiếp cái phần video này nha. Chi phí ra biển số của chiếc xe và giá thành chiếc xe. Thì đối với những anh chị mua tiền mặt, chồng đủ tiền nhận xe. Còn đối với những anh chị mua vay qua ngân hàng thì sẽ coi tiếp là cái phần trả trước. Đứng kế bên Khanh đây là cái xe turbo và màu đen. Ngoài ra thì nó còn màu trắng, màu bạc, màu vàng, màu đỏ. Thì các màu bán bằng giá nhau hết. Thì các bạn muốn thích màu gì, phong thủy màu gì, các bạn hãy báo với bên Khanh để bên Khanh cho mình chọn một cái màu theo phong thủy nha. Phiên bản turbo giá niêm yết nó là 750 triệu, còn thời kỳ giảm thuế trước bạ 50%, các bạn lăn bánh ra biển số là 790 triệu. Còn các bạn mua vay qua ngân hàng trả trước giùm Khanh là 205 là tổng tiền để đem xe về. Phần còn lại các bạn sẽ được vay vốn và hỗ trợ trả góp giảm dần theo dư nợ còn lại với số tiền là 11 triệu 200 ngàn, trả giảm dần theo dư nợ còn lại, thời gian là 8 năm. Còn những anh chị muốn vay lên 10 năm thì nó có một cái bản chiết tính khác, những anh chị muốn rút lại 5 năm có những bản chiết tính khác, hoặc là trả nhiều hơn
thì mọi nhu cầu hồi nãy Khanh có chia sẻ là liên hệ với bên Khanh qua số điện thoại 0996 773366 thì bên Khanh sẽ giải đáp và chia sẻ từng trường hợp cụ thể. Còn đối với phiên bản 2.0 đặc biệt, những anh chị thích cái trang bị giống như vậy nhưng mà không thích động cơ turbo thì mình sẽ sử dụng cái phiên bản 2.0 đặc biệt. Thì 2.0 đặc biệt giá nó là 699 triệu, tức là nó lệch nhau 51 triệu các bạn nha. Còn để lăn bánh được chiếc xe 2.0 đặc biệt thì là 737 triệu là tổng tiền. Còn các bạn trả trước giùm Khanh là 193 triệu là tổng tiền. Là khi các bạn mua vay, số tiền còn lại sẽ được trả góp giảm dần theo dư nợ còn lại là 10 triệu 500 ngàn. Thời gian là 8 năm, trả giảm dần theo dư nợ còn lại, chứ các bạn đừng nói với Khanh là lấy con số đó nhưng cho 8 năm là không phải nha. Cũng giống như cái phiên bản kia là các bạn có thể trả lên đến 10 năm hoặc là rút lại 5 năm, 3 năm, 4 năm tùy theo nhu cầu của mỗi bạn. Còn đối với phiên bản tiêu chuẩn, giá niêm yết của nó là 636 triệu. Các bạn lăn bánh đủ phí thuế là 671. Còn các bạn trả trước giùm Khanh là 175 triệu. Phần còn lại sẽ được trả giảm dần theo dư nợ còn lại là 9 triệu 500 ngàn. Đây là các bạn phí dành cho những khách hàng có hộ khẩu ở tỉnh và có phí biển số 1 triệu. Còn những anh chị có phí biển số 20 triệu và có cái trước bạ cao hơn cái con số 10% thì cũng liên hệ với bên Khanh, thì bên Khanh sẽ làm cho mình một cái bảng chiết tính theo đúng cái phí biển số của mình. Và khi nhờ các bạn giúp giùm Khanh, khi nói với Khanh nhờ kêu báo giá phí ra biển số thì giúp giùm Khanh luôn cho Khanh xin cái địa phương mình ở đâu. Tại vì không có địa phương thì không thể nào báo phí ra biển số được các bạn nha. Mỗi địa phương có mỗi phí khác nhau. Rồi. Về chương trình khuyến mãi thì video này nó sẽ tồn tại suốt nhiều thời gian. Thì khuyến mãi giảm giá thì Khanh không chia sẻ cụ thể trong video này được. Những cái trang bị bên Khanh có thể trang bị cho các bạn trong thời điểm này. Khanh ví dụ giống như là camera hành trình, phủ gầm, những cái chiếc xe các bạn không có cái trang bị về cảnh báo điểm mù, các bạn có thể chọn cái cảnh báo điểm mù trong cái chương trình khuyến mãi. Hoặc là các bạn không thích những cái chương trình như Khanh chia sẻ thì có thể quy đổi ra tiền mặt. Quy đổi ra tiền mặt như thế nào thì nhờ các bạn liên hệ qua bên Khanh qua số điện thoại 0996 773366 thì các bạn sẽ làm một cái chuyển đổi hoặc là một cái chương trình theo nhu cầu của từng bạn, nha. Rồi còn về cái thủ tục mua vay thì các bạn chuẩn bị trước giùm Khanh chứng minh nhân dân, hộ khẩu, kết hôn là 3 giấy tờ phải có. Những anh chị độc thân thì làm xác nhận độc thân giúp giùm Khanh. Còn về thủ tục mua xe, chứng minh thu nhập thì các bạn không có một cái nguồn thu tốt nhưng không có khả năng chứng minh thu nhập, bên Khanh hoàn toàn có thể hỗ trợ để cho mình đem chiếc xe về, các bạn đừng lo lắng vấn đề đó. Còn những anh chị đã vay rồi muốn vay thêm nữa vẫn hỗ trợ được luôn. Lưu ý giùm Khanh vấn đề nợ nhóm thì mình phải xử lý thôi. Nợ nhóm bây giờ các tổ chức tài chính không có ai tài trợ hết, các bạn lưu ý giúp giùm Khanh nha. Các bạn mua xe tại chỗ Khanh có thể bảo hành và bảo dưỡng 3 năm hoặc 100.000 cây số, tất cả đại lý trên toàn quốc chứ không nhất thiết phải quay lại chỗ Khanh. Thành ra các bạn đừng lo lắng về cái việc mà các bạn mua xe tại chỗ Khanh phải đi bảo dưỡng những chỗ khác, như vậy có ngại hay không. Cái đó hoàn toàn bình thường, hoàn toàn đúng tiêu chuẩn quy định của nhà sản xuất, các bạn đừng lo lắng về vấn đề này. Những thông tin thì Khanh đã chia sẻ rồi, thì mong rằng video này các bạn sẽ hài lòng, và nếu các bạn cảm thấy yêu thích nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông, nhấn share và nhấn like giúp giùm Khanh coi như một cách ủng hộ. Xin cảm ơn và xin chào.